Đúng rồi. Tại vì không lùi thì nó bị quọn lưỡi. Anh phải để ý. Để ý. Rồi thì ẩn nhãn đúng không? Đúng rồi, gắt ngang rồi. Chỉnh map vào đấy này. Chỉnh cái này đây thì lại điều khiển từ xa. Tiến. Nếu chứa đầu đá thì mình lại ấn lùi, không là mình có thể lùi lưỡi luôn. Ví dụ anh muốn cắt ở đâu? Cái cắt ở đâu đó? Rồi ok. Cái này là Tiến luôn, lại tiến. để tiến. Tiến bên kia. Nếu mấy anh mình cắt đâu rồi thì Anh ấn dừng anh có thể ấn lùi luôn, nó không ảnh hưởng gì cả, không cần phải đợi. không chứ muốn cắt đâu nữa thì em lại tiến bàn bằng Cắt muốn cắt mép này hả? Mép này tính là mình điều khiển từ xa. đúng không? Nếu mà nó chậm quá thì mình lại chính đấy. Đúng không? Nhận không? Nhanh. Đấy, xong anh để ý đến lúc cắt đấy. Nó lại một chút. Đến cho đập rồi. Lại ăn tiến. Không, tại vì lúc này nó chạm có tắc hành trình rồi nên nó tự lùi luôn cho anh. bên kia nó từ bên này đến cắt nữa. Rồi như thằng có nó từ bên này. Đúng rồi, đúng rồi.